và Minh Tuấn. Chào mừng tất cả khán giả quay lại với chương trình Come Out. À chị ơi, em xin phép Sao? hỏi chị nhá, Sao là cưng? cái quá trình chuyển giới của chị á là nó hoàn toàn thành công không? Chị chuyển giới hoàn toàn thành công mà. Có một số bạn không được may mắn như chị, là sau khi chuyển giới họ gặp phải một số những cái biến chứng á, có khi nguy hiểm đến tính mạng. Hôm nay sẽ có một nhân vật ở trong những trường hợp đó. Bây giờ có thể mình mời bạn này ra đi. Xin mời khách mời của ngày hôm nay. Mẹ em lúc đó là bệnh rất là nặng, cho vô gặp mẹ thì mẹ nói là con xin bé đó về nuôi đi con, cứu nó đi con. 6 giờ tối á, được vào để thăm người nhà. Em mới vô em khoe với mẹ là con đem bé về nhà rồi nha, má ráng hết bệnh đi má về, má vui với con với bé, đi về mới giữ cháu ngoại của má. Má em nói không, cháu nội. Xin mời. Hello, xin chào em. Dạ em chào chị, chào anh. Ủa sao chị thấy một em quen quen vậy? Chị có thể nhìn thấy Ninian ở trên báo, biết về cái biến chứng rất nguy hiểm của Ninian sau khi phẫu thuật đó. Thì Ninian có thể kể rõ hơn về cái thời gian gặp biến chứng của mình. Cách nay khoảng 13 năm á, là em tiêm silicone. Hồi đó mình cứ có nhiêu tiền thì mình bơm chút đỉnh chỗ này chỗ kia, bơm từ từ vun đắp lên vậy đó. Ngày xưa mình cũng biết là bơm chích thì sẽ có nguy hiểm, nhưng mà mình muốn sống thật với chính mình. Rồi mình cứ vô tư mình làm lắm, và sức khỏe trong người em càng ngày càng yếu, càng ngày càng yếu. Em mặc cái áo thôi, cái nút áo nó đụng vô thôi là em ngồi em khóc, đau lắm. Thì bao lâu thì nó xuất hiện những cái vấn đề không tốt đấy? 3 năm trở lại đây á, là những cái vùng mà em tiêm á nó sẽ bị đỏ lên, từ cái nó bị bầm, cái nó tím lại. Tại vì lúc đó ngực nó, phía trong nó đã có mủ rồi, nó bị ngoại tử, nó hư hết rồi. Nó hư da mình. Dạ, nó hư ra ngoài da luôn. Vậy là cái silicone nó rất là độc hại luôn. Dạ, em lo lắng và khóc nhiều lắm. Tại vì em sợ chết. Tại vì mình thích quá. Bây giờ mình có ngực mình đi diễn được, mình mới đi xiết lửa được. Còn bây giờ không có ngực làm sao mà diễn? Không có ngực làm sao diễn? Em nghĩ tới con em á, em sợ em chết rồi ai lo cho em? Cho nên là em quyết định là đến bệnh viện để cắt bỏ. Là từ khi anh bị cái làm cái ngực mới sức khỏe nó mới yếu đi đúng không? Nói chung là yếu từ khi mình chuyển giới nữa. Chuyển giới là đã yếu. Chuyển giới đã yếu rồi. Nhưng mà bây giờ còn yếu thêm nữa. Mình hát không có nổi. Cũng như là người ta thường nói chơi đó, hồi đó ta hát câu giọng cổ có một hơi, mà sao giờ hát tới mấy hơi, là em là giờ nó như vậy. Bây giờ thì Ninian đã bình phục hoàn toàn sau cái biến chứng đấy chưa? Dạ bình phục, nhưng mà em hay quên lắm. Tại vì chắc có lẽ là nhiều lần mình phẫu thuật á, em lấy cái silicone ra mà phải phẫu thuật 2 lần. Hôn mê. Lúc đó em nằm bệnh viện 1 tháng 08 ngày. Là từ đó em hôn mê bao nhiêu lần? Gây mê bao nhiêu lần? Khoảng 4 lần rồi. 4 lần là quên. Là chị hôn mê có 2 lần thôi, nhưng bây giờ chị vẫn quên rất là nhiều luôn. An chuyển giới từ bao lâu? Em chuyển giới được 5 năm. Rồi trong cái quá trình mình phẫu thuật như vậy á, gặp một vài khó khăn gì không? Mình không có thời gian nằm ở bển nhiều, chỉ có 17 ngày. 17 ngày là phải về đây. Dạ, khi mà lên máy bay á, cái mình vẫn chưa rút ống tiểu nữa. Khi mà em về nhà khoảng 1 tuần thì em rút ra, cái bụng em bự lên và em nhức lắm, em không đi tiểu được. Rồi cái nó phù ra, mặt mày rồi bự lên. Đi xuống bệnh viện tư đồ đó thì cũng không làm được. Bác sĩ kêu anh em đi ra ngoài mua ống dẫn tiểu, một cái ống thông đường tiểu á, làm một hồi hay là mình bị sưng lên thêm nữa. Cái chị bác sĩ đó chị nói là thôi em đi ngược về bển đi. Em buồn lắm, tại vì lúc đó mình mới đi về, mình hết tiền rồi, không còn tiền đâu. Có nghĩa bây giờ nhiều người bị vậy lắm đó chị. Sẵn dịp ở đây nè, mình cũng chia sẻ với các bạn luôn, gắn để dành thêm một ít tiền nữa để mình ở đúng 1 tháng, rút nước tiểu xong xuôi mình hãy đi về, thì nó sẽ an toàn cho mình hơn. Dạ. Rồi cái bé này tội nghiệp là không có tiền
bắt buộc là phải làm 2 tuần lễ mới đi về. Chị nè, 1 tháng trời chị bước ra sân bay đi không nổi, 1 tháng trời chị vẫn đi không nổi. Ở dưới quê á, mình thử, mình làm thử đủ mọi cách, có dư một cái ống thông đường tiểu đó thì mình dư lại bác sĩ trả lại cho mình. Em dạ tự đúng làm rồi luôn. dạ Đau quá là tự làm luôn. tự làm. Anh ruột của em á mời một cái chị cũng là hộ sinh ngày xưa đó, cái chị nói là thường á cái đường tiểu của phụ nữ á nó đi xuống, còn cái đường tiểu của đàn ông con trai á thì nó đi lên. cái anh em mới cầm cái ống đẩy mình lùi lên, cái nó vô cái bạch, trời, nước tiểu em nó chảy ra. Trời ơi, em tưởng đâu là em mới được đẻ lần nữa vậy. Là có những đi tiểu đường luôn. Dạ đi tiểu đường không phải đi qua bên bệnh nữa rồi không đi nữa. Thấy không, thấy cuộc đời có những người chuyển giới không, rất là đau khổ mà thăng trầm mà thì không có từ ngữ nào mà diễn tả được. Chỉ nhìn tụi em chỉ thương dễ sợ không thiệt. Bây giờ mình quay về quá khứ của Ninian một tí. Thì từ bao giờ Ninian phát hiện ra mình là một người con gái? Từ lúc bé, cái lúc mà em nhớ là năm đó em 3 tuổi, nhà thì đám cưới của người chị á, người chị thứ 6 thì lúc đó em đòi mặc cái áo bà ba của mẹ á, em mặc áo bà ba em ra rồi em tiếp khách để em chụp hình. Thì ở nhà em mấy người chị của em á, cái ẩm em đi ra sau hè trốn chứ để mắc cỡ với lại bên xuôi gia với bà con dòng họ. Mình nhớ hoài cái ký ức lúc đó, mình cảm giác là mình bị chọc nữa, nói là BD này nọ, cho nên là từ đó trở về sau mình cảm giác như là mình thua sút mọi người và mình khép kín con người mình lại, mình không có còn thoải mái nữa. Nó có phải là cái nỗi ám ảnh đầu đời của Ninian? Dạ đúng rồi. Vậy thì bao lâu sau đấy thì mình mới có cái can đảm để mình sống thật với chính bản thân mình đó? Anh chị thì hay rầy đừng có mặc đồ gì gái gì, người ta cười chê, người ta chọc, anh chị mắc cỡ. Còn ba thì ba mất Hội An 2 tuổi. Còn mẹ thì mẹ thương lắm, mẹ hiểu mình lắm, cho nên là mẹ không có la mình. Dạ mẹ bảo bọc em. 11, 12 tuổi thì em thích để tóc dài, mà mẹ cũng ủng hộ lắm. Mỗi lần mà em đi cắt tóc, tỉa tóc gì hơi ngắn còi chút là ngủ chung mẹ. Sáng ngày cái mẹ nói mốt đừng cắt tóc nữa, cắt tóc xấu quá. Nói chung là mẹ em hiểu em lắm. Vậy gia đình của mình như thế, còn những người xung quanh thì sao? Hàng xóm hay là họ hàng á, đối với mình như thế nào? Nói chung là mình mang cái giới tính này thì không ai hiểu mình đâu. Mình sống cho bản thân mình. Dạ đúng rồi. Mọi người luôn dè biểu rồi mình đi học á, mình chơi thân, mình thích con gái, mình chơi thân với con gái, nó mở lòng với những người bạn gái thiệt của nó, chứ nó không có mở lòng với mình. Nó nghĩ mình là con trai, mà chơi với con trai tụi nó chơi mạnh bạo, còn mình thì cũng không hợp. Không có hợp. Cho nên là không biết chơi với ai. Dạ không biết chơi với ai. Vậy tôi có thể hỏi về cái công việc chính của Ninian bây giờ là gì không? Công việc của em bây giờ thì em vẫn đi hát hội chợ. Khi nào bắt đầu anh đi hát đâu nữa thôi? Năm nó khoảng 18. Là lâu rồi. Dạ lâu rồi. Mà cơ duyên nào mà An đi hát được đoàn hội chợ ô tô? Tại vì lúc đó là ở gần nhà em có một cái đoàn hội chợ về. Đi vào hội chợ thì mình cứ đi vòng mình rình mấy chị thay đồ, rồi mình coi mấy chị trang điểm, thì mấy chị đó mới kêu vô ngồi đó rồi nói bụ cưng thích hả mén này nọ, rồi mấy chị cho mấy cái phấn mấy cái mắt màu dư của mấy chị đó, rồi mấy chị nhận làm em nuôi. Rồi ban đêm em đi theo mấy chị qua làm tóc, rồi ủi đồ cho mấy chị, đi theo cũng như chăm sóc ca sĩ vậy đó. Tại vì Ninian có một cái giọng nói khá là ngọt ngào á. Dạ. Thì ở trong đoàn á, Ninian thường giữ cái chức vụ gì ở trong cái đoàn lô tô đó? Cái đoàn của em làm á là em hát, và em được mệnh danh là nữ hoàng lô tô của cái đoàn đó. Cái đoàn lô tô chính đoàn đó của Ninian tên gì ha? Có thể giới thiệu? Dạ đoàn Hoàng Anh. Đó là một gia đình có khoảng 10 mấy đoàn. Nó có phải gia đình mà làm 10 mấy đoàn luôn? Dạ. Đó có phải là một cái công việc giúp cho Ninian có cái thu nhập để
trang trải cuộc sống của mình không? Dạ đúng rồi, cái lúc bé mình lớn lên á, mình mông lung lắm. Rồi cái giới tính mình vậy nữa, rồi không biết mình phải làm nghề gì. Dạ em cũng có làm rất là nhiều nghề, nhưng mà không có cái chỗ nào mà nó lại chứa chấp những cái người mang cái giới tính như mình đó. Chỉ có ở đoàn hội chợ Lô Tô. Đoàn hội chợ là cái nơi mà mình để thỏa mãn được cái ăn mặc nè, cái đam mê hát ca của mình thôi, chứ ngoài ra thì không có chỗ nào mà phù hợp với mình. Tôi có đọc những cái bài viết trên báo về Ninian thì biết rằng Ninian có một người con nuôi. Dạ đúng rồi. Đáng lẽ chương trình hôm nay thì sẽ có bé, nhưng mà sao em không dẫn theo? Em ngại lắm. Tại vì em ngại mình tâm sự với nhau cái chuyện như vậy nè, sợ bé nó ngồi kế bên nó nghe tội lắm. Bé bao nhiêu tuổi rồi? Dạ 6 tuổi rồi. 6 tuổi. Rồi cái nhân duyên nào mà đưa hai mẹ con đến với nhau? Lúc đó là cách đây khoảng 6 năm thì bé nó vừa lọt lòng ra luôn. Thì lúc đó mẹ em bệnh rất là nặng, cũng là ý trời á. Có một cái cô điều dưỡng, cậu nói chuyện với nhau. Cậu nói là ở dưới khoa sản á, có cái cho một bé gái. Thì An mới mẹ An mới nằm nghe, mà lúc đó là bệnh rất là nặng, mà còn 7 ngày nữa thì mẹ qua đời rồi đó. Nói chung là thở máy móc đồ nhiều lắm. Rồi vẫn nghe. Mà mẹ vẫn nghe, và cái tai mẹ đo điện tim, mẹ gõ vô trong cái thanh giường á. Mẹ gõ thì cũng cô điều dưỡng lại hỏi là bà cần gì, thì nói là kêu út tôi, kêu út. Thì cô điều dưỡng mới mở cửa ra kêu người nhà mình mới run lắm. Tại vì trong những cái phòng chăm sóc đặc biệt đó, kêu người nhà là biết là có chuyện, là biết là có chuyện. Mình sợ lắm, mình hoảng hốt. Cái mình mới hỏi là có gì, cô nói là bà nhà kêu. Thì được cô điều dưỡng ẵm bé ra cho em nhìn mặt. Khi mà hai mẹ con thấy nhau á thì bé nó cười lên. Cái em nói trong bụng là con là con của mẹ nè. Được vào để thăm người nhà, em mới vô em khoe với mẹ là con đem bé về nhà rồi nha. Em kêu bằng má ráng hết bệnh đi, má về má vui với con với bé, mới về mới giữ cháu ngoại của má. Thì má em nói không, cháu nội. Cái em hoảng hốt. Em nói lúc đó em không có kèm được cái xúc động. Cái em cố ráng lấy bình tĩnh lại, mà em nói với má em á, má kỳ quá, con giận má giờ á, hồi đó giờ má đâu có nói vậy đâu, mà sao nay tự nhiên má nói cháu nội cháu ngoại. Em còn giỡn, mình làm bộ mình cười để cho mẹ mình vui, cho mẹ mình yên tâm á. Cái má em lắc đầu, má em nói là con của con, cháu nội. Lúc đó em không đứng nổi nữa, mà em sợ em khóc trước mặt của mẹ em á. Thì em mới kêu anh em vô để nói chuyện với má em. Rồi em đi ra ngoài em khóc rất là nhiều. Em khóc
khóc nhiều lắm. Mấy người anh chị thì cũng có cản, nói là mẹ đang bệnh nặng như vậy, đủ thứ tiền phải lo. Thì em mới nói là em muốn làm cho má em vui, để em chịu trách nhiệm, em sẽ nuôi nó. Không có nhờ tới anh chị. Là 6 ngày sau là mẹ em mất. Sau khi mẹ của An mất á, thì cái cuộc sống của An á, cuộc sống về cảm xúc nó có bị thay đổi quá nhiều không? Và mình vượt qua cái mất mát đấy như nào? Lúc nhỏ mình ngây thơ lắm, mình sống cho bản thân mình không có ngờ là mẹ mình á đi sớm lại lo. Em biết á là mẹ em chiều em, vì mẹ em thương em mới cho em là cái sống thật với cái giới tính của mình. Nhưng mà mẹ em vẫn thèm một đứa cháu, đứa cháu nội. Con trai của mẹ. An có nhắc đến ông xã của mình. Thì Dạ. cái cơ duyên nào hai người gặp nhau? Ngày xưa ông xã bán gian hàng trò chơi ở trong đoàn. Ổng thì làm trước mình khoảng 5-6 tháng. Thì mình vô đoàn mình thăm người chị. Thì vô tình mới gặp anh. gặp ông xã. Bao nhiêu lâu sau đấy thì hai người nảy sinh tình cảm? 2-3 ngày gì đó. Nhưng mà cho Khánh Chi hỏi là chồng của em là một người con trai thẳng đúng không? Dạ đúng rồi. Con trai thẳng. Hai vợ chồng mình đã sống với nhau được bao lâu rồi An? Mùa mưa năm nay nữa là 12 năm. Bởi vì đừng bao giờ ai nói là những người chuyển giới không có tình yêu thật sự, là một điều rất là sai lệch hoàn toàn. Ở đây để cho mọi người thấy được một tình yêu đẹp của An và chồng của An đã mà 12 năm. phải vượt qua rất là nhiều khó khăn. Đúng, mặc dù người ta sống rất khó khăn. Em nhớ hoài cái câu nói của chồng em á, trước khi mà em cắt bỏ. Tôi nghĩ là tình yêu á, nó giống như là một cái sự bù đắp của cuộc sống dành cho An á, khi mà An đã trải qua quá nhiều những khó khăn. Sau này thấy sức khỏe em yếu rồi này nọ thì chiều em dữ lắm. Chiều. Ông trời ông bù đắp mà. Ông trời ông rất là công bằng. Ông bù đắp cho em có một tình yêu hạnh phúc, và cái người đó là người làm cho em có động lực để mà sống. Dạ. Rồi bây giờ cuộc sống em ổn định chưa? Là hai vợ chồng đi hát chung một đò luôn, chồng đi theo phụ lo cho em luôn hả? Chồng em mới vừa đổi nghề qua đi lái taxi. Lái taxi. Tại vì chị biết không, làm hội chợ cực lắm. 6 tháng nắng, 6 tháng mưa. Năm nay là mùa mưa là không có hát. Con em đi học, vô học lớp 1 rồi chi phí nó nhiều quá. Mà đi đeo theo hội chợ thì không có lo nổi.
Rồi sau khi An nhận con nuôi về á, thì cuộc sống của hai vợ chồng có gì đảo lộn không? Có gì thay đổi không? Lúc mà mới về bé còn nhỏ xíu, tại vì mới sinh luôn á, là ẵm về rồi cái nói chung là cực lắm. Em phải nhờ chị đồ hướng dẫn cách chăm sóc rồi nữa. Hai vợ chồng không biết làm một cái gì hết á. Mình cũng Đâu không có phải là kinh người nghiệm phụ đâu. nữ thật sự Không có nữa. kinh nghiệm để mình chăm sóc bé. Dạ đúng rồi. Vậy nhiều khi mà bé nó sốt, nó khóc mình phải thức trắng đêm. Ông xã sốt ruột rồi, em cũng sốt, hai đứa gây lộn luôn. Có nghĩa là Không biết làm sao cho không nó biết đến. làm như thế nào. Rồi từ từ cũng quen. Có con về rồi á thì em cảm giác nó như là Sẵn dịp hôm nay chương trình thì chị cũng cầu chúc cho em và chồng em sẽ sống bên nhau hạnh phúc mãi mãi và em có nhiều sức khỏe nữa. Nói về đề sức khỏe thì chị cũng đang rất là giống em, chị hiểu được cảm xúc của em. Tại sao chị khóc rất nhiều từ nãy giờ là chị và em là một sự rất là đồng cảm, nó là một thân phận giống nhau nên chị rất là thương cái hoàn cảnh của em. Và sẵn dịp chương trình ở đây thì chút nữa chị sẽ gửi một món quà cho bé để về em có kinh phí em lo lắng cho bé. Cũng là tấm lòng của ít lòng nhiều của chị dành cho em, và chúc cho bé thật nhiều sức khỏe và rất là khôn ngoan để mà học thật là giỏi, để cho sau này bé lớn lên bé sẽ lo cho em về tuổi già. Dạ em cảm ơn chị. Cảm ơn sự chia sẻ của chị Khánh Chi đối với những người trong cộng đồng, và cảm ơn An đã đến với buổi nói chuyện ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình, và đừng quên theo dõi chương trình Come Out Bức Ra Ánh Sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Love TV. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.